Em bé ơi, hôm nay mẹ lại đọc cho con những bài thơ đáng yêu trong tập thơ của nhà thơ Trần Đăng Khoa nữa nha. Nào, hãy nghỉ ngơi và mình bắt đầu lắng nghe tiếng thơ trong âm thanh nhẹ nhàng và dịu dàng của tiếng piano nào. Bài thơ đầu tiên, tiếng nói. À uôm, ếch nói ao chuông, rào rào, gió nói cái vườn rộng thân. Âu âu, gió nói đêm thanh, tẹ te gà nói sáng banh ra rồi. Vi vu, gió nói mây trôi, thào thào, trời nói xa vời mặt trăng. Bài thơ Cháu làm bà còng. Cháu làm bà còng, cái chân thì khuẩn khoạng, tay vắt vẹo lưng cong, đầu vấp va vấp vịnh. Cháu bỗng hóa bà còng, mèo tròn mắt lạ lùng, chị cười lăn ra đất. Mẹ ngồi lặng hồi lâu, bà đứng trào nước mắt. Bài thơ ngắm hoa. Em ngắm bông hoa, tím tươi bỡ ngỡ, cái hoa mới nở, màu còn rung rinh, màu đẹp hơn tranh, càng nhìn càng thắm, như màu của nắng, như màu của mưa, dịu dàng non tơ. Yêu hoa đẹp thế, em đừng quên rễ, sần sùi xòe ra, như tay lắm đốt, bám vào sỏi cát, bám vào nắng rát, bám vào mưa dầm, làm lụng âm thầm, cần cù dưới đất, chẳng nhìn thấy đâu, chính chùm rễ ấy, làm nên sắc màu. Bài thơ Cây đa. Cây đa, làng em có cây đa, bên mương nước giữa đồng, lá xanh dòng nước bạc, biển lúa vàng mênh mông. Cây đa gọi gió đến, cây đa vẫy chim về, đa mỗi ngày một lớn và nuôi thêm nhiều ve. Dưới bóng đa con trâu thong thả nhai hương lúa, đụng định đàn bò về luôn hồng như đốm lửa. Trưa nắng lóe trên đầu, các bác làm ngậy mát, vòm đa rì rào xanh, ve kêu muôn lá quạt. Bài thơ Trông Trăng. Trông trăng, đêm nay trăng đang rằm, trăng như cái mâm con, ai treo ông cao thế, ông nhìn đàn em bé, muốn khoe có mặt tròn. Dưới sân em trông trăng, có quả thị thơm lừng, nại chuối tiêu thơm mát, ông trăng nhìn thấy xôi, ông nhếch miệng cười, áng chừng ông thích lắm, trăng nở vàng như xôi. Em chạy nhảy tung tăng,
Mùa hát quanh nhông trăng, em nhảy trăng cũng nhảy, mái nhà ướt mọc ánh vàng. Khuya không trông trăng nữa, trăng thập thò ngoài cửa, muốn rủ em đi chơi, bồng bềnh trăng trôi. Bài thơ Con trâu đen lông mượt. Con trâu đen lông mượt, cái sừng nó vênh vênh, nó cao lớn lênh khênh, chân đi như đập đất. Trâu ơi ăn cỏ mật hay là ăn cỏ gà, đừng ăn lúa đồng ta. Lúa của mẹ của cha phải cấy cày vất vả. Trâu ơi uống nước nhá, đây rồi nước mương trong. Có ánh mặt trời hồng, có ánh mặt trăng tỏ, bờ mương xanh mướt cỏ, của trâu đấy tha hồ. Trâu cứ chén cho no, ngày mai cày thật khỏe, đừng lo đồng nứt nẻ, ta có máy bơm rồi. Khó nhọc mấy mùa thôi, sau thì trâu được nghỉ, máy cày rồi có nhé, trâu chỉ còn vui chơi. Hích cái mũi trâu cười, nhe cả hàm răng sún. Bài thơ Trăng ơi từ đâu đến. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ cánh đồng xa. Trăng hồng như quả chín, lơ lửng trên trước nhà. Trăng ơi từ đâu đến, hay biển xanh dịu kỳ. Trăng tròn như mắt cá, chẳng bao giờ chớp mi. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ một sân chơi. Trăng bay như quả bóng, đứa nào đá lên trời. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ lời mẹ ru. Thương củi không được học, hú gọi trâu đến giờ. Trăng ơi từ đâu đến, hay từ đường hành quân. Trăng soi chú bộ đội, và soi vàng góc sân. Trăng ơi từ đâu đến, trăng từ đâu từ đâu. Trăng đi khắp mọi miền, trăng ơi có nơi nào sáng hơn đất nước em. Bài thơ Hương đồng. Đồng ẩm trăng non, luống cày sực nức. Mưa rào bữa trước, nắng hồng chiều nay. Mùi bùn đang ngấu, mùi phân đang hoai. Vôi chưa tan hẳn, còn hăng rãnh cày. Hạt giống mùa qua, bốc men trong đất. Giọt giọt mồ hôi, ủ lâu thành mật. Bốn bề lên hương, dịu mát bờ sương, thoảng hơi gió nhẹ.
phần trăng mười hệ, làn mây trong ngần, đường cày ai rạch, thành dòng sông ngân, sao như gốc rạ, lô nhô gần xa. Trời đất đêm nay, như chim mười hót, như rượu mười kết, như mật mười đông. Đi trong ngào ngạt, niềm vui gieo trồng, thịt da ta cụm, tỏa hơi ruộng đồng. Bài thơ câu cá. Cầu ao loang vết mỡ, em buông cần ngồi câu. Phao trắng tanh tanh nổi, trên trời xanh làu nhàu. Mặt ao không gợn gió, bóng trúc cũng rung rinh. Con cá mương đớp bọt, nhô miệng tròn nhỏ xinh. Cá cá, chúng mày ơi, vào đây mà kiếm ăn. Mồi lòng gà béo ngậy, mùi thính thơm rất đầm. Cục cùng cung trên bờ, vào đây con cá ngạo. Cái mồm to hơn mình, mắt đỏ vằn gian dạo. Vào đây con rô cũ, đầu đen sạm lầm lì. Thường nhảy phao đột ngột, rồi lừ lừ trôi đi. Vào đây con cá giết, hay vẫn vơ rong chơi. Nhung nhăng khoe áo khoác và nhịn nha rỉa môi. Cá cá chúng mày ơi, dù con to con nhỏ, nếu chạm đến môi ta đều nằm khoèo trong giỏ. Riêng mặt trời tinh nghịch ngậm mồi dưới đáy ao, giật mấy lần không được còn làm ta ngã nhào. Bài thơ cây bàng mùa đông. Suốt mùa hè chịu nắng, che mát các em chơi. Đến đêm đông giá lạnh, lá còn cháy đỏ trời. Bài thơ khi mùa thu sang. Mặt trời lặn xuống bờ ao, ngọn khói xanh lên lúng liếng. Vườn sau gió chặn đuổi nhau, lá vẫn bay vàng sân giếng. Xóm ngoài nhà ai dạ cốm, làn sương lam mỏng rung rinh. Bạn nhỏ cưỡi trâu về ngõ, tự mình làm nên bức tranh. Rào thưa tiếng ai cười gọi, trông ra nào thấy đâu nào. Một khoảng trời trong leo lẻo, thình lình hiện lên ngôi sao. Những muốn kêu to một tiếng, thu sang rồi đấy thu sang. Lòng bỗng nhớ ông Nguyễn Khuyến, cõng cháu chạy rông khắp làng. Thank you.
Bài thơ Mưa. Mưa, sắp mưa, sắp mưa. Những con muỗi bay ra, muỗi trẻ bay cao, muỗi già bay thấp. Gà con rối rít tìm nơi ẩn nấp. Ông trời mặc áo giáp đen ra trận. Muôn nghìn cây mía múa gươm, kiến hành quân đầy đường. Lá khô, gió cuốn, bụi bay cuồn cuộn. Cỏ gà rung tai, nghe bụi tre tần ngần gỡ tóc. Hàng bưởi đu đưa, bế lũ con đầu tròn trọc lóc. Chớp rạch ngang trời khô khốc. Sấm ghé xuống sân khanh khách cười. Cây dừa sải tay bơi, ngọn mùng tay nhảy múa. Mưa, mưa, ù ù như say lúa. Lụp bụp, rơi, rơi. Đất trời mù trắng nước. Mưa chéo mạch sân, sụi bọt, cóc nhảy chồm chồm, chó sủa. Cây lá hạ hê, bố em đi cày về. Đội sấm, đội chớp, đội cả trời mưa. Bài thơ Mưa Xuân. Mưa bay như khói qua chiều, vòm cây nghe nhỏ giọt đều đêm qua. Tiếng mưa vang nhẹ khắp miền, lòng rung như chiếc lá mềm khẽ sa. Sáng ra mở cửa nhìn ra, vẫn mưa mà đất trước nhà vẫn khô. Bài thơ Gà con líp nhíp. Ngoài sân lội mấy chú gà líp nhíp, đi tìm mồi cùng mẹ bắt giun sâu. Trời mưa lâm thâm làm các chú ướt đầu. Chú rùng mình giọt mưa rơi khỏi cánh. Trời mưa to hơn, sau rồi đâm ra tạnh. Chú chẳng dụ lông bởi mãi bắt giun sâu. Nhưng nắng to chú vẫn khô đầu. Đôi mắt tròn trong như hai giọt nước. Hai giọt nước không bao giờ khô được. Bài thơ Trong Sương Sớm. Sao mai chờn vờn ngang mặt, hàng xoan mờ hút xa xăm. Trâu quên đôi sừng lấm đất, tưởng mình đang lên cung trăng. Cổng làng bồng bềnh mây nổi, Nam Tào bắt đậu gần thôi.
vừa mới bước qua ngõ dối đã đi lơ lửng giữa trời. Tán đa bừng ra đột ngột, có ai ơ bác thợ cày ngồi thổi mùn rơm rít thuốc, sau lưng đồng lếch láng bay. Bài thơ Trăng ơi từ đâu đến? Trăng ơi từ đâu đến? Hay từ cánh đồng xa, trăng hồng như quả chín lơ lửng lên trước nhà. Trăng ơi từ đâu đến? Hay biển xanh dịu kỳ, trăng tròn như mắt cá chẳng bao giờ chớp mi. Trăng ơi từ đâu đến? Hay từ một sân chơi, trăng bay như quả bóng đứa nào đá lên trời. Trăng ơi từ đâu đến? Hay từ lời mẹ ru, thương củi không được học, hú gọi trâu đến giờ. Trăng ơi từ đâu đến? Hay từ đường hành quân, trăng soi chú bộ đội và soi vàng góc sân. Trăng từ đâu từ đâu? Trăng đi khắp mọi miền. Trăng ơi có nơi nào sáng hơn đất nước em?